Marc Marquez bước vào kỳ nghỉ hè mùa giải MotoGP 2025 với một tinh thần hết sức thoải mái. Và đúng là như vậy, tại vì vào thời điểm hiện tại khi mà nửa mùa giải MotoGP 2025 kết thúc, Marc Marquez đang dẫn đầu bảng tổng sắp với khoảng cách tới 120 điểm so với người xếp thứ hai, người em trai của mình Alex Marquez. Điều đáng sợ nhất không phải là số điểm, nhưng mà điều đáng sợ nhất đó là phong độ hiện tại của Marc Marquez. Trong 5 trận đua gần nhất trước kỳ nghỉ hè thì Marquez giành chiến thắng cả 5 trận, và điều đặc biệt hơn nữa đó chính là anh giành trọn số điểm ở 5 trận đua này, 37 điểm, và qua đó cùng với sự kém may mắn của các đối thủ cạnh tranh cho chức vô địch đã nới rộng khoảng cách lên tới 120 điểm. Chỉ có những chấn thương, chỉ có những biến cố ngoài mong đợi thì mới làm cho Marc Marquez mất chức vô địch mùa giải năm nay. Điều này chúng ta đã nói với nhau rất là nhiều lần trong những video trước đây rồi. Chức vô địch bây giờ là để mất chứ không phải chức vô địch bây giờ là để giành được. Tại vì trên lý thuyết, dựa vào những phân tích thống kê, phong độ hiện tại rồi tất cả những yếu tố được đưa vào để mà phân tích thì chúng ta thấy là cực kỳ khó để mà Marc Marquez mất đi chức vô địch mùa giải năm nay. Nhưng không vì thế mà Marc Marquez sao nhãng trong phần còn lại của mùa giải này. Tay đua người Tây Ban Nha đã nói là anh dành sự tôn trọng với những tay đua khác ở trên đường đua. Tại sao anh lại nói như vậy? Nếu như chúng ta theo dõi sát sao những trận đua vừa qua, chúng ta thấy là có một xu hướng, không phải là có một xu hướng mà có một vài lần Marc Marquez buộc phải nhường lại vị trí đầu tiên cho một tay đua nào đó tại vì luật liên quan đến áp suất lốp. Marc Marquez làm như thế là để bảo vệ vị trí của mình về sau, chứ không phải là kiểu như ta chạy quá hay, ta chạy quá giỏi, ta có phong độ đẳng cấp vượt trội, có một chiếc xe quá xuất sắc thì ta muốn làm gì thì làm. Không phải là như vậy, mà ở đây Marc Marquez cố gắng là mang lại lợi thế tốt nhất cho mình, mang lại điểm số tối đa cho mình, chứ không phải là kiểu là ta đây là số 1 rồi, ta muốn chạy kiểu gì ta chạy, không phải như thế. Marc Marquez vẫn cực kỳ máu lửa, cực kỳ hiếu chiến, chỉ là ở một cái hình thái khác mà thôi. Anh em phải hiểu điều này nha. Tại vì tay đua nào ra sân họ cũng muốn giành chiến thắng bằng mọi cách. Anh em đừng nói chuyện kiểu như là phải này kia kia nọ. Họ sẽ có những tricks hoặc là những kiểu mà ma thuật gì đó để mà giành chiến thắng, và ngọn lửa chiến thắng vẫn tràn đầy trong trái tim của tay đua số 93, chỉ là bây giờ nó được thể hiện ở một đẳng cấp khác, một hình thái khác mà thôi. Thì Marc Marquez khi ra sân cũng vậy, anh dành sự tôn trọng cho các tay đua khác. Nhiều anh em có thể quan sát và nói Marquez bây giờ chạy theo kiểu là khinh địch, kiểu như là coi đối thủ không ra gì. Không phải như vậy, nhưng mà sự thật thì theo mình thấy Marc Marquez đang cố gắng là dành trọn số điểm cho bản thân mình hơn là quan tâm đến những người khác. Ở đây Marc Marquez không nói đến chuyện là khi nào hoặc là ở đâu Marc Marquez sẽ ẵm cúp vô địch mùa giải năm nay, mà anh nói là anh sẽ cố gắng tiếp cận 10 trận đua còn lại của mùa giải, giống như là anh thi đấu ở nửa mùa giải đầu tiên của năm 2025. Mọi thứ không phải dễ dàng như chúng ta nghĩ khi mà đua ở trên sân MotoGP như thế. Marc Marquez thừa nhận như vậy. Có những thời điểm thì Marc Marquez buộc phải lùi về phía sau, chẳng hạn như là ở Anh này với chiến thắng của Marco Bezzecchi này, hay là ở Pháp này, hoặc là ở trận Bruno gần nhất vừa rồi thì anh cũng buộc phải để Pedro Acosta vượt qua để mà bảo toàn áp suất lốp của mình. Nên mọi thứ cảm giác như dễ dàng, nhưng mà tất cả đều nằm trong sự cân đong đo đếm, sự tính toán. Nhưng mà có một điều Marc Marquez muốn thực hiện, đó là làm cho các đối thủ gọi là mentally destroyed, có nghĩa là bị
tàn phá, bị lung lạc, bị cảm giác như là nói làm sao ta, kiểu như là khi mà ra sân á, thì coi như Marc Marquez đã chiến thắng về mặt tâm lý rồi, chứ không phải là kết quả nữa. Chúng ta ra sân mà chúng ta biết Marc Marquez giành chiến thắng, Marc Marquez đứng trên một podium, thì liệu chúng ta có còn sức chiến đấu nữa hay không? Rất khó, đúng không anh em? Chúng ta đi thi mà chúng ta biết là chúng ta chỉ về vị trí thứ hai hoặc là vị trí thứ ba thôi, thì anh em thấy là cái động lực chiến đấu của chúng ta không còn như là khi chúng ta biết chúng ta có thể giành chiến thắng. Thì những tay đua khác cũng như vậy thôi. Họ ra sân, họ biết là với chiếc xe như thế, với một tay đua như thế, thì dù cố gắng như thế nào đi nữa, mình cũng chỉ làm tốt nhất là ở vị trí thứ hai. Điều đó là một cái sự thật mà khiến rất nhiều tay đua ngoại trừ Marc Marquez cảm thấy rất đau lòng và rất khó xử. Đau lòng tại vì mình nỗ lực bao nhiêu đi nữa thì mình cũng chỉ là tới đó thôi. Khó xử là bây giờ mình sẽ thi đấu như thế nào. Mình đã là tốt nhất của phần còn lại, giống như là dưới một người trên nhiều người vậy đó. Anh em thấy đó là một cái hiệu ứng tâm lý mà tạo cho tay đua số 93 có một lợi thế vô cùng lớn khi mà ra sân. Cho dù các tay đua khác họ có một tuần thi đấu rất hay, và có thể là ở cái chặng đua chính ngày Chủ nhật đi, họ dẫn đầu đoàn đua 15 trên 20 vòng, nhưng mà cuối cùng Marc Marquez vẫn vượt qua. Giống như ở Bruno vừa rồi, Marco Bezzecchi cũng cảm thấy trời ơi, mình sắp giành chiến thắng rồi, mình sắp giành chiến thắng rồi. Nhưng mà cuối cùng, ở vòng đua cuối cùng, thì Marc Marquez vẫn tìm cách để vượt qua. Thì anh em có thấy là bị áp lực tâm lý không? Anh em thấy anh em chạy một cách xuất sắc như vậy, hay như vậy, nhưng mà cuối cùng lại bị vượt qua ở cái vòng đua cuối cùng, thì anh em cảm thấy tức tưởi không? Đó là một cái hiệu ứng tâm lý mà Marc Marquez đang nắm lợi thế rất lớn. Nên chúng ta không thể nào mà chỉ trích hay là có những cái từ không hay với Marc Marquez. Mình thấy là đó là một dấu hiệu của những tay đua vĩ đại. Có lẽ là vĩ đại vào thời điểm này là từ mà chúng ta có thể dành cho Marc Marquez. Anh đã có tên trong ngôi đền của những huyền thoại MotoGP rồi. Khi mà Marquez giải nghệ thì chắc chắn là danh hiệu huyền thoại Legend sẽ được trao cho Marc Marquez. Và anh đang trên đường trở thành tay đua vĩ đại nhất mọi thời đại. Thực sự là như vậy. Chín chắn hơn, điềm tĩnh hơn, tiếp cận mọi thứ với một đôi mắt khác so với giai đoạn trẻ trâu trước kia. Tài năng đã có, kinh nghiệm đã có, đẳng cấp đã có. Bây giờ với một cái phương châm sống chậm lại, chín chắn hơn, điềm tĩnh hơn, thì không thể nào các đối thủ khác có thể làm được gì với Marc Marquez vào thời điểm này. Khi mà ra practice hoặc là ra chạy phân hạng, chúng ta cứ top 1 hoài, thì các đối thủ nhìn vào, các đối thủ cũng cảm thấy rất là nể, respect. Và với cái sự tôn trọng đó là đi kèm với một cái gì đó lo lắng, sợ hãi. Tự nhiên nó xuất hiện ở trong tâm trí thôi anh em, chứ không có gì phức tạp cả. Đó là cái hiệu ứng tâm lý rất con người thôi. Anh em thấy nhận định này như thế nào thì hãy để vào trong phần bình luận của video nha. Cảm ơn anh em rất là nhiều, và đừng quên là hãy nhấn nút đăng ký kênh YouTube của mình để theo dõi những video mới nhất. Bye bye.